Chờ cái này thôi. Ủa, đại nhân, thật là trùng hợp, không ngờ lại gặp ngài tại đây. Không phải mà ngài tìm đã bắt được chưa? Ngươi không đi đường cái, chọn đường rừng làm gì cho vất vả? Phải, tôi làm về đề phòng đồng bọn của tội phạm đó. Trời. Các người vượt địa giới bắt người ta không nói. Đại nhân, kẻ mặt dạ mà ngài cần tìm bắt, hắn là Tần Huynh, hắn bị thương cách đây 2 ngày. Các người là đồng bọn à? Đại nhân, tôi không phải. Lên! Lý Xung biết lỗi, xin trang chủ tha mạng. Thì sao? Ngươi biết người phạm tội gì không? Dạ tôi biết là chết sẽ không phạm. Xin trang chủ tha mạng, xin trang chủ tha mạng. Đây chúng ta là lầm. Nhưng có 3 luật lệ lớn không được vi phạm. Ngươi nhớ chứ? Dạ tôi nhớ mà. 1, không được cướp của nhà mèo. 2, không được cưỡng hiếp vợ con người ta. 3, không được bỏ túi riêng. Lần này đi cướp tương Nam Đạo, người ngang nhiên cướp hiếp vợ con người ta, còn có ý đồ bỏ túi riêng, đã vi phạm 2 trong 3 luật lớn, còn không ta thà chết cho ngươi à? Lý Xung chân thời hồ đồ, gây ra sai lầm. Xin trang chủ đem tình huynh đệ bao năm qua mà tha cho tôi lần này đi. Xin đi tôi xin chừa, xin trang chủ tha mạng. Xin trang chủ ta cho thầy lưỡi xin đi. Chính vì hắn là huynh đệ của chúng ta, cho nên cần phải giết. Trên kính tôi với vai trò tổng tiêu bá từ 13 tỉnh lục lâm, chịu quả cát lâm nào. Tôi có lo chén huynh đệ. Thử hỏi ai có ba người lớn của lục lâm nữa không? Dám dựng thành đất thiên hạ thành. Tôi đâu? Trả! Trả chủ! Ta dám xin nữa, đánh cấp trưởng. Các bạn, tôi đi mà trang chủ. Ngày mai phát tài, hậu táng cho một người có duyên hồn là bộ sông thần của hắn. Nếu có cần, có thể dễ dàng để cho. Xin trang chủ yên tâm. Đại trưởng thơ, kiếm thuật của cô tiến bộ nhiều. Kim tướng gia, tôi nghe nói ông tốn 100 lượng bạc để mua Tuấn Mã. Tuấn Mã đâu? Cho tôi ra mắt đi. Đại trưởng thơ, mời. Con ngựa này à? Tôi nghĩ giá của nó chưa tới 100 lượng đâu. Đúng vậy, con ngựa này không có đáng đâu ông Tám. Điều này, con ngựa này không phải con ngựa này có tên là Quỳnh Tiêu. Ngoài ra còn có gọi là những ngàn lòng, đi được ngàn dặm được. Chà, đại hại vậy sao? Đi, cho tôi cẩn thận nha. Đại trưởng thơ, có được hành liệt, nó đúng là lâm tù mất một vậy, nhận chưa? Lục chưa thuộc thục nó mà. Không được gửi, cũng không thể mạo hiểm đại trưởng thơ. Ngươi lại làm gì? Ca, không có. Kim tướng gia vừa mua được con Tuấn Mã của chỉ thử dùng ẩm thôi, đúng không Kim tướng gia? Hãy đúng. À, đại trưởng thơ đúng. Nói là con ngựa này à? Phải, chắc chính là con ngựa này.
hại ta phải bán huynh phiến. Hôm nay còn mang đứng ta cho kiếm xài nhẹ. Thứ người gian ác như ngươi, đáng chết. Ác như ngươi, không phạm tội còn đáng chết. Nhưng ta giết người chết, sợ làm vợ cũ đấm của ta. Gì cả đi. Gì cả, mình thấy sao? Là không sao. Chúng ta cùng nghỉ một lát đi. Nào, cẩn thận. Gì cả? Gì cả? Mình sao rồi? Không sao. Không sao. Từ một lát sức khỏe không? Gì cả? Chúng ta cứ như vậy không phải là cách đâu. Còn Quỳnh Tiếu của Quỳnh đâu? Tên chủ nhà đáng chết, lấy trộm ngân lượng của ta. Thường lúc ta đang bệnh nặng, đã dùng ta vào đường cùng, không có đồng xu, mang sợi tông giảng của ta đi cầm, bán luôn Quỳnh phiến. Nhĩ ca, sao Quỳnh không nói sớm? Nếu Quỳnh nói sớm, tối qua đệ đã giết hai tên đó rồi. Quỳnh chờ đây, đệ sẽ đi tìm lại chú Quỳnh. Nhĩ ca, Nhĩ ca. Nhĩ ca, đệ nghĩ Quỳnh chịu thua cho khỏe là tính sao? Chúng ta đi tiếp đi, tìm chỗ để nghỉ ngơi đã. Đi. Chúng ta đi. À, hai vị đạo sĩ. Đạo sĩ, huynh đệ của tôi bị rắn độc cắn. Mau lên, mau mời sư phụ ra đây. Được. Dạ mời vào trong, Nhĩ ca. Đa tạ. Cẩn thận. Cẩn thận. Đạo sĩ, thầy nghĩ là Nhĩ ca của tôi có sao không vậy? Không sao đâu, chẳng qua vết thương bị nhiễm trùng thôi. Cái đừng bị sốt, sau khi hãy sốt sẽ khỏe lại thôi. Xin lỗi can sư, cậu và vợ cậu ấy bảo tình gì cả? Chẳng lẽ cậu ấy chính là săn độc thế nào? Nếu mình tự mình đâm vào máu. Không vậy, không vậy. Nè, mà bảo cho đơn vị nhà biết, tôi nói cần Nhĩ ca đã đến tặng Nguyên Quang nhá. Tại chỗ này à? Để Nhĩ ca, để Nhĩ ca, Nhĩ ca. Hiền đệ, Nhĩ ca. Đừng hiền đệ, là lỗi của ta kính tôi. Hiền đệ, sao lại nói như vậy chứ? Nào, đừng gì mà. Nhĩ ca, cái chức vụ của đấng phải chịu khổ lớn như vậy là tội lỗi của đệ. Vô lượng thiên tôn, nếu như chúng ta đều là huynh đệ với nhau thì không nên nhiều lễ nghi rườm rà làm gì. Tân Nhĩ ca, bần đạo là Từ Tích, hiệu là Mẫu Công. Từ Mẫu Công quá đa đệ. Từng nghe đại danh của Từ đạo sư, hôm nay được gặp. Quả nhiên tiên phong đạo cốt. Đúng là phúc của chúng tôi. Đa tạ Từ đạo trưởng đã trị khỏi bệnh của tôi và trị thương
cho huynh đệ của tôi phản bội. Đa tạ. Chỉ mong Tần Nhị ca và phần của huynh đệ có thể sớm ngày hội. Vậy thì chúng tôi đã yên tâm rồi. Nhị ca, bị thứ ở đâu? Để cho đây xem, có nghiêm trọng không? Tôi không sợ. Bị thương nhẹ thôi. Đây là khỏi rồi. Không nên quá lo lắng. Thì đâu huynh ấy là Tần Nhị ca mà họ nói. Còn tựa ở đầu này là ai? Lộ Châu Nhị Hiền Trang đang doanh doanh. Xin chào Tần Nhị ca. Tần Nhị ca. Tần Nhị ca. Ê, Tần Nhị ca, Doanh Doanh, cô tới rồi à? huynh đã uống hết 5 thang thuốc rồi, có thấy khỏe lại chưa? Cô xem, chẳng phải tôi đã khỏe lại sao? À đúng rồi, hôm nay Nhị Hiền Trang có một chuyện đặc biệt, kêu huynh đến tham gia đó. Ủa, Nhị Hiền Trang có chuyện đặc biệt à? Là chuyện gì? Huynh đến đó thì sẽ biết. Mau đi theo tôi. Mercedes elettrica. No, benzina. Elettrica. Ma no, benzina. Signori, è elettrica e benzina. Cái gì? Tần Nhị ca, chuyện là như vậy. Ca ca tôi vô cùng khâm phục huynh. Có nghĩa là hai người phải tế thiên, kết bái để làm huynh đệ. Chẳng hay huynh có đồng ý không? Tần Nhị ca, các em còn nhớ tiểu đệ hay không? Tất nhiên. Năm xưa Tần Nhị ca cứu mạng của tôi. Trang chủ nghĩ Tần Nhị ca trượng nghĩa, cho nên kêu người vẽ tranh. Ồ, Lên cho các phiêu bả tưởng chúng tôi thấy tranh như gặp đại ca vậy. đa tạ. Đại ca tôi muốn kết nghĩa huynh đệ với Tần Nhị ca. Cho hai ý của Tần Nhị ca như thế nào? Tần huynh, mong chưa được. Giờ lành đã tới. Tần Nhị ca, đơn trang chủ, mời. Nhất bái Hoàng Thiên. Nhị bái Hậu Thổ. Tam bái Đạo Viên Tam Thánh Nhân. Hãy tuyên thệ Hoàng Thiên đại thượng, Hậu Thổ tại hạ. Nay tôi đơn tính tôi Tần Thúc Bảo, nguyện nơi gương đạo viên, kết nghĩa huynh đệ, không cầu sanh cùng ngày cùng tháng cùng năm, chỉ mong chết cùng ngày cùng tháng cùng năm. Quả phúc chia đôi, can đảm từng chiếu, làm trái lời thề, nhân thần trung diệm, thiên địa bất dung. Tần Nhị ca, đừng trần trụ, cạn chén rượu này. Chúc mừng Tần Nhị ca, chúc mừng Tần trang chủ. Ca ca thành được, hãy nhận một lại của tiểu đệ. Thiệt đệ, không cần đa lễ.